Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta đi tiếp cái công cụ và ứng dụng cái công cụ pen để tạo ra những cái thiết kế mà người ta gọi là cắt hình ra khỏi khung, và chúng ta có thể kết hợp thêm những cái mà chúng ta đã được học trên Photoshop để có thể ứng dụng làm sao để cho nhanh hơn. Bởi vì có những cái thì chúng ta ứng dụng trên Intuos thì nó nhanh, nhưng có những cái thì Photoshop nó nhanh hơn nhá. Ok, để muốn làm điều đấy thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi và chúng ta chọn vào New File. Các bạn chọn vào New File nhá. Đây ạ. Tôi sẽ chọn cái khổ giấy là A4 và chúng ta sẽ thiết kế ra một cái sản phẩm về dạng bim. Ok, để muốn làm được điều đó thì tôi sẽ vẽ lại cho các bạn một cái poster theo kiểu như thế này. Và tất nhiên là khi mà chọn vào cái này xong thì các bạn sẽ để ý cho tôi những cái nội dung tư liệu tôi sẽ kiếm như sau. Ví dụ trong trường hợp này thì tôi có tìm đến tư liệu như sau. Nào, chúng ta chọn vào file và chúng ta chọn vào phần plate. Trong phần này thì tôi sẽ để ra một cái biểu tượng của tôi nó nằm ở đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có rất nhiều những cái tư liệu liên quan đến cái về cái Lên trên Face những ngày qua. Ok, các bạn sẽ nhìn vào đây. Rồi, lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái đối tượng của chúng ta và chúng ta sẽ phải làm một cái thao tác, và tất nhiên đối với người làm về thiết kế thì chắc chắn phải đồ bằng pen được rồi. Nên là các bạn sẽ phải đồ pen giúp tôi trong cái trường hợp này làm sao cho nó tốt nhất. Ví dụ pen. Các bạn tích vào đây một điểm và tích vào đây một điểm. Trong quá trình key đồ thì các bạn sẽ dùng pen nhá. Phóng to này, chúng ta sẽ đẩy lên phía trên này, chúng ta sẽ đẩy vào đây này, chúng ta sẽ đẩy vào đây này. Đó, và chúng ta sẽ đẩy vào đây và chúng ta sẽ đẩy vào đây. Và chúng ta có thể là chọn lựa sau này những cái đối tượng của chúng ta có thể làm theo phong cách như thế này. Ok, chúng ta sẽ chọn cho tôi mất màu bằng cách ấn vào đây. Và nét viền của chúng ta khá là to thì các bạn có thể dừng lại và chọn nét viền cho tôi một cái nét viền nhỏ hơn. Ok, cả nước mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Cả nhà ơi. Đã thấy. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây và đổ cong này, và cái đồ như thế này trong trong Intuos thì nó có một cái lợi thế hơn là so với Photoshop là khi đồ xong mà cho nó chui vào mặt nạ thì cái đối tượng hình của chúng ta rất đường biên rất là sắc nét. Đấy nha. Nó lại không giống Photoshop. Đó, các bạn sẽ kéo đây cho tôi và tôi sẽ kéo sang đây. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ kéo vào đây. Chúng ta sẽ kéo vào đây và chúng ta đồ tiếp theo những cái phần còn lại. Tất nhiên để muốn sau này mà các bạn để ý rằng là trong thiết kế của chúng ta thì chúng ta muốn cho nó đẹp hơn thì phải tìm những hình ảnh chất lượng. Và hình ảnh chất lượng thì người ta có hai nguồn, một là mua, hai là tự chụp. Đấy, thì chúng ta có sẽ set up mấy cái việc mà đi chụp ảnh cho cái thương hiệu. Nó rất là rõ ràng nhá. Chứ chúng ta không phải lấy trên mạng đâu. Cũng không xa đâu, một vài năm nữa thì cái giá trị về bản quyền nó cũng sẽ rất là quan trọng, nên là người ta sẽ siết chặt lại, nên là cái việc mà chúng ta sẽ hình thành những cái vấn đề về đi chụp ảnh đấy là chuyện đương nhiên rồi. Ok, chúng ta sẽ kéo xuống đây, chúng ta sẽ kéo xuống đây, chúng ta sẽ kéo xuống đây. Tôi muốn làm mất cái giá trị về cảm giác thiên nhiên đi một tí ở chỗ này. Đó, sang đây thôi và giữ shift chúng ta sẽ sang bên này. Trong quy trình ký đồ thì các bạn biết rồi đấy, đấy là tôi sẽ đồ vào đây, tôi sẽ đồ vào đây và tôi sẽ đồ vào đây, thế là xong hình của tôi rồi. Và cái hình này thì các bạn hãy đồ cho tôi một cái màu. Trong quy trình khi màu thì các bạn nhớ nhé, shift để tôi ấn Ctrl Z lại. Những cái đối tượng khe như thế này mà các bạn muốn cắt hết thì các bạn sẽ phải làm thao tác cho tôi là một là cái cách đầu tiên mà chúng ta làm đó là chúng ta tích vào đây. Chúng ta lại đồ nốt tất cả những phần còn lại của pen và chúng ta sẽ đồ lên đây. Tiếp theo thì các bạn sẽ tích vào đây. Nhớ là các bạn sẽ phải để ý rằng là trong cái phần xương sống của cái trong nhóm kín của tôi thì là các bạn sẽ vẫn phải theo, để thứ nhất là chúng ta sẽ biết được tiến độ của chúng ta đến đâu. Chẳng qua là chúng ta học Zalo hay là học về online trực tuyến này, tôi sẽ đi phần kỹ hơn và ứng dụng thực tế cho các bạn nha. Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị đó là một màu xanh. Cái này thì tôi giữ shift, tôi cũng đổ một cái màu xanh tiếp theo, và cái này tôi sẽ đổ một cái màu xanh tiếp theo. Và sau khi đã đổ xong tất cả những cái giá trị đấy thì tôi sẽ chọn vào màu này và tôi đổ một cái màu vàng cho các bạn. Thì ở đây nó có các nhỏ nhỏ như này này. Đó là mình giữ shift thì chọn cả cái này, và cái công cụ mà các bạn được học đó là shift F7.
Trong cái công cụ Shift 7 thì nó sẽ có một cái tính năng rất hay cho các bạn là Pathfinder, và Pathfinder thì đây là những cái đối tượng phía trên nó sẽ bị mất đi, phần giao nhau mất đi, đấy là chính là cái cần con mất đi, và phần phía dưới nó sẽ thủng phần đó, thì các bạn ấn tích vào đây cho tôi thì tất cả những đối tượng này sẽ thủng lại. Đấy, các bạn nhìn thấy thủng chưa? Sau khi thủng rồi thì bây giờ bạn chỉ cần làm mỗi cái nhiệm vụ thôi, là chúng ta chọn một đối tượng 1 và chọn một đối tượng 2 và chuột phải chọn vào Make Clipping Mask thì đối tượng hình của chúng ta đã được cắt ra. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ hiểu. Rồi, nhưng mà ở đây có cái chữ Slay này mà tôi muốn xóa đi để sau này tôi ghi địa chỉ điện thoại, email hoặc là một cái mã quét QR vào thì làm thế nào? Ok, vậy thì để muốn xóa được cái điều này thì các bạn phải chơi một cái cuộc chơi như sau, là khi tích vào thì các bạn sẽ nhìn thấy cái biểu tượng gạch chéo. Các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng là gạch chéo như này không ạ? Đó. Dạ thấy. Và khi gạch chéo thì nó báo hiệu cho bạn biết là đây là có đường link, thì các bạn sẽ phần là Edit in Photoshop, thì các bạn tích vào đây phát là tự khắc nó sẽ lấy cái ảnh này sang Photoshop cho các bạn nha. Nào, tôi sẽ tích vào đây cho các bạn. Và sau khi tích xong thì nó tự mở bên Photoshop cho các bạn, và tất nhiên là nó không vấn đề gì cả. Tôi sẽ chọn vào đây, tôi share sang Photoshop cho các bạn xem đây ạ. Cả lớp mình thấy nó nhảy sang Photoshop chưa? Đó. Thấy rồi thầy. Ở lúc này các bạn chỉ cần xóa được cái này rất là đơn giản, là dùng cái công cụ M này, bạn quét qua cái vùng chọn xung quanh của cái logo, và chúng ta dùng cái công cụ là Shift F5. Shift F5 là công cụ là Content Away đây. Ok, bạn tích vào đây giúp tôi nha. Đó, các bạn sẽ tích vào vị trí đây giúp tôi nhé. Đây, trong phần này nếu trường hợp mà ảnh của chúng ta ở dưới dạng index này thì chúng ta không làm được, bởi vì lý do là nếu bạn kiếm được trên mạng hay bị trường hợp đấy, bạn hãy chọn vào Image Mode và chọn vào RGB giúp tôi. Sau khi chọn vào RGB xong thì bạn chỉ cần chọn vào biểu tượng là cái gì? Chúng ta chọn vào Edit, chúng ta chọn vào phần Shift F5. Và xong rồi phần Shift F5 thì các bạn sổ xuống thì ở đây nó có Content Away rồi. Và lúc này chúng ta chọn 100% với tất cả thông số này để ấn OK phát tự khắc nó sẽ xóa luôn cái vị trí đấy cho các bạn. Đó, thế là tôi đã có được xong cái hình này rồi. Và sau khi đã có xong hình này thì các bạn chỉ cần chọn vào file và bạn xếp cái file này lại, thì bên cái thằng inut nó sẽ nhận theo. Được chưa? Và cái này nó có một lợi thế là các bạn có thể dàn được cái giá trị thiết kế trên inut, nhưng vấn đề là muốn chỉnh sửa được thêm thì bạn phải để đường link lại. Để đường link lại thì như vậy thì chúng ta sang Photoshop chúng ta chỉnh cảnh này tiếp thì bên inut cũng nhận theo. Các bạn sẽ nhìn thấy. Tôi sẽ share cái này sang cho các bạn xem ở phần inut của tôi. Và lúc này tôi sẽ báo cho các bạn này. Các bạn có nhìn thấy cái phần báo này không ạ? Alo? Dạ thấy. Ấn OK này, giết phát là tự khắc nó mất luôn cái hình đó. Thế là nó vẫn còn đường link này, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã xong một thằng xong thì bây giờ tôi sẽ tiếp tục sang phần thứ hai, tôi cũng tương tự như vậy. Tôi chọn file và tôi chọn vào phần play tiếp theo. Ở trong cái phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình ảnh của tôi thì tôi sẽ chọn đến một cái hình ảnh như sau. Cái này thì chúng ta sẽ bắt gặp ở một cái khía cạnh như thế này. Đó, các bạn nhìn chưa? Và chúng ta có thể chọn vào biểu tượng là Ctrl X nhé, Ctrl V đây. Nhiệm vụ của chúng ta cũng tương tự như vậy thôi. Nếu mà để cắt bên inut thì chúng ta vẫn cắt được, nhưng mà cái này tôi muốn xử lý bên Photoshop thì nó sẽ nhanh hơn và tốt hơn, thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác như sau là các bạn có thể chọn vào Edit in Photoshop, thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Đây là sự giao thoa giữa hai chương trình, và bạn phải nhớ là cái ảnh của bạn để đường link thì mới làm được điều này. Đó, thế bạn ấn vào đây cho tôi phát là tự khắc nó tự chạy sang phiên bản Photoshop. Và lúc này thì tôi sẽ share cái Photoshop cho các bạn xem. Đấy, cách làm thì rất là đơn giản, được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy với cái tiêu chí này thì việc đầu tiên là của tôi này, tôi cứ cắt cái hình ra ngoài đã. Tôi sẽ chọn vào P và tôi tích vào đây một điểm, các bạn nhớ nhé. Và chúng ta cũng đi rất là kỹ, bởi vì chúng ta xác định đây là những cái sản phẩm sau này chúng ta sẽ chào hàng. Và đây là những cái sản phẩm để chúng ta làm hồ sơ xin việc thì các bạn sẽ phải làm kỹ, chứ không thể làm qua loa được. Tôi sẽ chọn vào Path. Ok, và cái phần áo thì tôi sẽ nệm nó vào một tí, không sao cả. Sợ nhất là cái chuyện mà nệm vào phần mặt thôi. Đó, tôi sẽ kéo ở đây. Và đây là những cái sản phẩm online nên là mọi người có thể làm theo thao tác như thế này được. Nhưng mà nếu mà sản phẩm offline thì câu chuyện là khác nhá. Offline là in ấn rồi. Và in ấn thì chúng ta sẽ phải tính toán rất là kỹ. Đó, bạn nào học theo kéo theo chiều đường pen thì các bạn sẽ cứ thế vào đồ thôi nha. Rồi, kéo như vậy.
Đấy, và cái đây là một tại sao tôi lại dạy Photoshop trước là vì thế, bởi vì là Photoshop thì chúng ta học Photoshop rồi, chúng ta học cắt rồi chuyển sang Inus thì chúng ta cái việc mà đồ này nó cũng nhàn hơn rất là nhiều. Chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong, giữ phí man, cắt cánh tay đòn, tiếp vào đây. Đó. Rồi, chúng ta sẽ tích lên đây một điểm và tiếp theo là chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Trong đó thì giữ phím Ctrl và kéo ra như thế này. Đó, giữ phím man, cắt cánh tay đòn và chúng ta sẽ đi lên đây. Đó. Tất nhiên là đến đây thì các bạn sẽ phải rất là kỹ cho tôi là cái phần chân dung của chúng ta sẽ phải đặt như thế này. Tôi sẽ phải đặt như này. Ok, chúng ta sẽ đi vào đây. Quên mất, chúng ta đã đi vượt quá phần tai của người ta rồi. Đấy, chúng ta sẽ kéo lên đây. Ok, cắt cánh tay đòn hoặc là các bạn có thể kéo nuôi cái này xuống hoặc kéo nuôi cái này xuống để nó sẽ phù hợp và tiếp tục chúng ta sẽ kéo vào đây. Ok, chúng ta sẽ kéo đến đây và chúng ta sẽ kéo vào đây, chúng ta sẽ kéo vào đây. Đó, cái phần này thì như chia sẻ tôi đã nói cho các bạn biết là có những cái để người ta sẽ cắt Photoshop rất tốt, nhưng mà có những cái Inus thì không thể tốt bằng cái này được. Các bạn hiểu cái đoạn này chưa? Ok, tôi đã dạy bạn về cắt tóc trên Photoshop rồi, các bạn sẽ ứng dụng, còn nếu không thì trong trường hợp online thì mình có thể làm tạm như này đã. Còn nếu mà muốn làm sản phẩm chuyên nghiệp nữa thì các bạn có thể tiến đến một cái giá trị là bút của chúng ta là bút Photoshop, và chúng ta sẽ có một tính năng là vẽ tóc. Đây là người ta cũng vẽ tóc thêm này, các bạn nhìn chưa? Ok, chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong. Đây là sự giao thoa lẫn hai phần mềm với nhau, và lúc này thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một tí. Ok, để muốn làm được điều này chúng ta sẽ kéo xuống đây và tiếp tục chúng ta sẽ kéo vào đây và tất nhiên tôi sẽ làm sao tôi sẽ bẻ cong theo chiều đường cong và tiếp theo tôi sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Ok, xuống đến đây rồi chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Rồi, lúc này thì các bạn sẽ kéo vào đây cho tôi một tí, thì tôi sẽ kéo vào đây cho các bạn xem. Tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm và tôi tích vào đây một điểm. Đó, ok, cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Cả nhà ơi, cả nhà có nhìn thấy phần này không? Rồi, chúng ta sẽ tích vào đây nhá. Rồi, tiếp theo lên đây và chúng ta sẽ làm sao lên thẳng trực tiếp thôi. Ok, chúng ta sẽ kéo thẳng lên đây. Sau đó thì phóng to Ctrl cộng này. Đó, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong. Sau này thì các bạn cũng sẽ phải tìm tư liệu về các chủ đề đấy. Tôi sẽ tìm cho các bạn hôm trước thì nào về nha khoa rồi. Hôm nào thì có một bạn bảo tôi là trên kênh là thầy nào về chủ đề về nó kéo đi thì tôi sẽ tìm tư liệu, sau đó thì tôi sẽ làm cho các bạn, nhưng vẫn ứng dụng theo cái giá trị của chúng ta là chúng ta đang học về cái gì thôi nha. Chúng ta đang học về pen nên là sẽ luyện rất là kỹ về pen đây ạ. Chúng ta sẽ đồ hình rất là kỹ, đồ đi đồ lại cho nó nhiều lần lên. Ok, kéo vào đây. Rồi, kéo vào đây. Rồi chúng ta bẻ vào đây, chúng ta bẻ vào đây, chúng ta bẻ vào đây. Đó, rồi chúng ta sẽ tiếp tục, chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Ok, tiếp theo. Rồi, chúng ta kéo vào đây. Ở đây thì bản chất của chúng ta là chúng ta sẽ xác định những cái bố cục rất là đơn giản của chúng ta là luôn luôn là cắt hình, và cái này nó sẽ thiên về cái chữ thôi. Và trước khi mà muốn cắt hình một cách làm một cách chuẩn xác thì các bạn lưu ý cho tôi ở mấy cái việc như sau. Đây ạ, bạn nhìn thấy chưa? Tôi chỉ cắt đến đây thôi. Rồi phần dưới tôi không muốn cắt nữa, tôi sẽ đến đây là cùng thôi. Đó, và Ctrl Enter. Sau khi Ctrl Enter xong thì các bạn nhớ để ý cho tôi là tôi chỉ cần ấn vào Ctrl G là một cái thôi. Ctrl G nhá. Ctrl G này. Và sau khi Ctrl G xong thì bạn có thể cầm đối tượng này và bạn xóa đi giúp tôi. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa ạ? Alo? Dạ thấy nha. Rồi, sau khi đã làm phần này xong thì các bạn lưu ý cho tôi cái ảnh nó lớn như này thì mình dùng cái công cụ crop. Crop là cái công cụ như này, các bạn nhìn em ạ, công cụ C. Và chúng ta kéo lại để thứ nhất là cái tiết diện ảnh của nó bé đi để làm sao để sau này khi mình làm thiết kế nó đẹp hơn. Và phần thứ hai nó nhẹ hơn, được chưa? Và ấn Enter và chúng ta ấn vào Ctrl S. Và tất nhiên sau khi Ctrl S xong thì bạn hãy lưu nó trở thành một file Photoshop
Nhìn thấy file Photoshop chưa? Chúng ta sẽ đưa vào. Cả lớp mình nhìn thấy file Photoshop chưa nhỉ? Alo? Rồi, bây giờ sau khi đã làm xong thì chúng ta ấn vào Ctrl S đã xong, thì bây giờ chúng ta sẽ thử sang bên bên Inut thử xem nó có thay đổi gì không. Các bạn sẽ nhìn thấy là cái khi mà chúng ta, nếu mà file ảnh trực tiếp thì nó sẽ bị như này, còn nếu mà file ảnh của chúng ta ở dưới dạng PNG thì nó sẽ nhận theo, còn nếu không nhận theo như này thì chúng ta sẽ bỏ cái này đi và chúng ta lại chọn là file và chúng ta chọn vào phần plate này. Ở cái phần này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái hình của chúng ta nó nằm ở phần dưới cùng của chúng ta đây, thì chúng ta sẽ lấy thẳng trực tiếp file Photoshop, thì chúng ta lấy đây. Và sau khi lấy file Photoshop thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là file Photoshop của tôi. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Alo? Alo, cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Cả nhà ơi, cả nhà có nhìn thấy không ạ? Rồi, trong cái phần này thì tôi sẽ chia sẻ cho các bạn biết là tôi sẽ kéo đối tượng nó vào cái vị trí thôi, tôi sẽ đặt vào đây. Và tất nhiên đẩy nó lên phía này. Các bạn sẽ cầm đối tượng này và chúng ta sẽ đặt vào đây. Và chúng ta sẽ kéo ở đây. Đấy, trong quá trình khi mà các bạn làm thì các bạn sẽ tùy chính xác vào phím cộng, chúng ta sẽ kéo ở đây và chúng ta giữ shift chúng ta kéo ở đây. Đó, giữ shift chúng ta kéo ở đây để cho nó sát vào. Và tất nhiên cho đối tượng lên trên rồi. Rồi, vậy thì cái đối tượng của chúng ta đã có 1, cái 2 thì cái này bạn sẽ kéo nuôi xuống dưới, và cái phần này của chúng ta thì chúng ta có thể đẩy lên phía trên. Các bạn có thể làm standy nhé. Đấy chưa? Và trong cái vấn đề về khi mà làm standy thì cái hình này của các bạn này, các bạn nhìn thấy cái hình màu trắng này này, nhìn này, các bạn sẽ đẩy nuôi cao lên để thứ nhất là nó giống như cái standy của các bạn, thì cái ảnh của chúng ta nó sẽ chiếm tỷ lệ như thế này. Và thậm chí là nếu mà là poster thì bạn sẽ thấp xuống như thế này. Đấy, tùy theo tính chất của các bạn. Được chưa? Và lúc này nó xảy ra một cái vấn đề như sau là tôi sẽ chọn một cái background, thì cái background này đang là màu trắng thì bạn sẽ thay đổi nó trở thành một cái màu theo kiểu màu vàng cho tôi. Y ngắn chúng ta chỉ vào đây lấy một cái màu vàng. Đấy, giữ shift chúng ta chọn ra. Được chưa? Và thứ hai nữa là các bạn có thể chọn một cái màu vàng bằng cách là các bạn có thể chọn vào gradient. Đây là một cái đối tượng background và bạn được quyền chọn một cái màu gradient nào đó. Ví dụ bạn thích vào đây thì gradient của chúng ta như này. Nhưng gradient này nó gặp một cái vấn đề như sau, nó bị đậm quá. Và chúng ta có thể thay đổi cái màu gradient bằng cách rất nhiều cái yếu tố đấy. Còn nếu không bạn để miếng bệt cũng là một cách, không vấn đề gì cả. Được chưa? Và tất nhiên là bạn nhớ cho tôi là tôi đang vẫn ở bên Photoshop, tôi đang chỉnh cái này nhé. Các bạn nhìn cái này chưa? Vẫn đang chỉnh cái này. Ok, thì lúc này tôi sẽ xử lý cái nền trước cho các bạn. Tôi sẽ chuột phải vào vị trí của background và tôi chọn vào cái gradient đen trắng này. Các bạn nhìn chưa? Đây là gradient trắng này. Và nó đang là từ trái qua phải này. Lúc này các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác như sau là để muốn điều chỉnh được cái gradient này thì các bạn sẽ sang bên tay phải thanh công cụ của chúng ta, nó có biểu tượng gradient. Và cái màu đen nó tượng trưng cho bên này và màu trắng tượng trưng bên này, thì bạn muốn đổ màu thì bạn tích vào cái điểm màu đen. Và nhớ một điều rằng là để muốn chọn được cái màu đối tượng thì đối với phiên bản 2023 thì các bạn tích vào đây điểm màu cho tôi, cái điểm chấm màu này. Đó, và lúc này thì các bạn sẽ nhớ là bạn chỉ vào đâu. Ví dụ trong trường hợp này bạn chỉ vào cái màu đậm thì nó sẽ là màu đậm. Và tiếp theo thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một cái nữa, thì bạn sẽ chỉ cho tôi một cái màu nữa. Tất nhiên vào cái này rồi, chúng ta sẽ chỉ một cái màu sáng hơn, tích vào đây. Đó. Và sau khi đã lựa chọn xong rồi chúng ta có thể phóng to lên để có thể chọn lựa cho chính xác hơn. Ví dụ điểm số 1 vào đây, tôi sẽ có cái điểm này và tôi chỉ vào đây, đấy là điểm này. Nó đậm hơn. Rồi. Sau khi đã chọn được gradient xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi có một cái gradient rồi. Tôi cũng có một cái giá trị nữa là cái gradient này các bạn có thể thay thế bằng cái bóng tròn. Đây là bóng từ trái qua phải thì để ấn vào đây thì bóng sẽ tròn lại. Và sau khi bóng tròn lại xong thì bạn muốn đặt tâm nó sáng nó nằm ở đâu thì nó sẽ nằm ở đấy thôi. Chúng ta sẽ chọn phím G, chúng ta kéo đây để tâm nó sáng hơn. Đó, thế thôi. Xong. Sau khi đã làm xong được cái phần này thì các bạn sẽ đẩy đuôi xuống phần phía dưới cho tôi. Đây là phần mà chúng ta sẽ đặt vào đây. Ở chậm. Tại vì là chúng ta sẽ đặt một cái chữ ở đây này, thì tôi sẽ đặt vào làm sao cho nó phù hợp. Tôi sẽ tháo luôn này phía trên này, được không? Rồi. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tấm ảnh của chúng ta, tôi muốn cho nó, tại vì là bên Inut chúng ta chưa học đến việc mặt này. Vậy thì chúng ta làm thế nào để có thể chỉ vào nền được?
Ok, và lúc này các bạn sẽ để ý vào đây cho tôi là trong phần này nhá. Nhìn này, các bạn có nhìn thấy phần này không ạ? Đối tượng này chúng ta đồ được rồi thì chúng ta vẫn có thể trở về cái công cụ phím A và chúng ta tích vào đây một điểm để dịch chuyển đối tượng xuống này, để cho nó không bị cái hình của chúng ta nó bị theo kiểu bị vệt đen quá. Và cái điểm này thì tôi sẽ kéo luôn thẳng vào đây để cho nó thẳng hàng như này, để cho nó gọn gàng lần sau khi mình làm tích vào đây. Đây là cái khung ảnh mà cho chui vào đấy. Rồi, phần phía trên này cũng tương tự như vậy, tôi sẽ cầm điểm này tôi sẽ kéo luôn vào đây. Ok, cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Alo? Alo? Dạ thấy rồi. Rồi, sau khi bạn tích vào đây xong thì các bạn sẽ chọn vào điểm 1, chọn vào điểm 2 cho tôi và chúng ta sẽ dịch chuyển xuống dưới một tí nữa. Thì lúc này cái hình của chúng ta nó sẽ rất là sắc nét và gọn gàng và trông sạch sẽ hơn rất là nhiều. Tất nhiên những cái điểm như này thì bạn vẫn có thể chỉnh sửa bình thường nhé. Bạn nhìn lên chợ, tôi sẽ tìm điểm này và tôi nuôi vào trong một tí nữa nha. Và cái điểm này thì tôi sẽ nuôi vào trong để làm sao cho nó không bị viền của đối tượng nha. Đấy thì cái này thì nó có một cái yếu thế là Inút thì không thể xử lý như Photoshop được đây. Vậy thì cái hình này chúng ta sẽ phải xử lý đây. Nào, vậy thì với cái hình này xong thì các bạn sẽ phải làm cho tôi một thao tác như sau là chúng ta lại quay trở về với phiên bản của Photoshop và chúng ta xử lý. Được chưa? Cả lớp mình nhìn thấy phần Photoshop của tôi chưa nhỉ? Alo? Alo, cả nhà ơi! Chúng ta chọn vào C nhá. Chúng ta kéo từ trên xuống dưới này. Đấy, C là công cụ mở rộng khung hình này. Và sau khi mở rộng khung hình thì bắt đầu tôi sẽ sử dụng cái tiêu chí là tôi tích vào đây một cái mặt nạ. Và mặt nạ chúng ta đang là màu trắng. Và tôi tạm thời tôi để một cái màu nền ở dưới màu xanh để cho mọi người nhìn nó dễ hơn nhé. Đó, được chưa? Đó, nào bắt đầu tôi sẽ làm bằng cách tôi tích vào đây. Và tất nhiên là đây là mặt nạ màu trắng thì dùng với bút màu đen. Bút màu đen nhé. Chúng ta phóng lên. Chúng ta sẽ tô qua cái vị trí này. Đấy nhá, nhìn này, tôi sẽ tô cho các bạn xem này. Các bạn sẽ giá trị là tôi sẽ tô như này. Đấy là cái cách. Được chưa? Còn nếu không thì bạn sẽ dùng cái gradient đen trắng giúp tôi và kéo từ trên xuống dưới như này thì tự khắc nó sẽ chìm vào nền này. Nhìn thấy chưa? Các bạn nhìn thấy chưa? Và sau đó thì sau khi chìm xong thì bạn sẽ chọn vào cái công cụ phím B cho tôi và lại phóng to đầu bút này ra và chọn opacity làm sao cho phù hợp với tô bên trái, bên phải. Đó. Và tất nhiên sau khi đã làm xong đây thì tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi xóa mất cái nền đi và lúc này thì chúng ta chọn vào file và Ctrl S lại. Đó, thế là chúng ta đã có được tiêu chí của một cái ảnh chỉ vào nền rồi. Và sau khi tiêu chí xong thì bây giờ chúng ta lại quay trở sang này, chúng ta lại chọn vào xe và sang bên nút của chúng ta. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là cái phiên bản này của chúng ta là Ctrl S chưa. Chúng ta sang Photoshop đấy, nhìn thấy chưa? Nút này, nó sẽ báo này, tôi ấn OK phát tự khắc nó sẽ nhận theo. Cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Đấy, đấy nhá. Kết hợp giữa Photoshop và Inút là nó như vậy đấy. Và chúng ta sẽ phóng to lên. Và cái khoảng không của chúng ta khá là dễ chịu rồi. Được chưa? Rồi, tiếp theo, sau khi đã làm xong được cái vị trí của chúng ta rồi thì các bạn có thể điều khiển làm sao cái hình này có thể làm cho nó phát sáng hay là cái gì đó để cho nó nhấn mạnh ra. Thì cái đối tượng ảnh của chui vào rồi thì chúng ta có thể làm cho ảnh chui ra bằng giữ phím Man, copy ra ngoài. Kiểu này các bạn sẽ chuột phải chọn cho tôi một cái biểu tượng như sau, đó là chọn vào biểu tượng cho ảnh chui vào thì người ta sẽ có lệnh object, chúng ta sẽ chọn vào clipping mark và chọn vào Alt Ctrl số 7 là ảnh chui ra. Và sau khi ảnh chui ra xong thì các bạn sẽ nhìn thấy đây tôi có một cái khung này thì các bạn hãy chọn cho tôi một giá trị đó là liên quan đến một cái màu vàng hoặc là một cái màu trắng. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Cái này cho xuống dưới nhá, các bạn nhớ nhá, cho xuống dưới cái hình này. Và cái cho xuống dưới hình này thì các bạn có thể đẩy lên phía trên giúp tôi một tí nữa. Và chúng ta có thể kéo xuống một tẹo như này. Và tất nhiên là cái mục tiêu của chúng ta là chọn vào Effect, chúng ta chọn vào Blur và chúng ta chọn vào Gaussian Blur thì cái đối tượng nó sẽ nhòe ra. Cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy nè. Ở trong cái phần này xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ dùng cái hòa trộn đó là làm overlay. Overlay thì màu sẽ như thế này, nó sẽ trên cái nền vàng đậm nha. Đấy, nó sẽ phát sáng một chút xíu, bạn ấn vào Ctrl C, Ctrl F thêm 2 nữa thì nó sẽ phán là Ctrl C, Ctrl F nữa thì nó sẽ phát sáng này ra để nhấn nhá được cái nội dung phía trên của tôi. Và lúc này sau khi đã làm xong thì tôi sẽ quét qua cả ba cái miếng màu trắng này này. Đấy, được chưa? Tôi sẽ ấn vào Ctrl G này.
Và các bạn để ý rằng là khi mà Ctrl G thì nó coi như là một đối tượng bình thường, thế là tôi sẽ chọn vào tôi coi như là một cái ảnh thì tôi sẽ vẽ một cái khung như này, nhìn nhé, tôi vẽ cái khung như này bằng đúng khung phần phía dưới. Đây các bạn nhìn nhé. Và lúc này sau khi vẽ xong thì tôi chỉ việc là chọn đối tượng số 1, giữ Shift chọn đối tượng số 2 và tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl số 7. Thì lúc này toàn bộ tất cả cái bóng mà nhòe nhòe ra nó sẽ được thu vào bên trong. Nhớ nhá, nhìn này. Các bạn sẽ quét qua tất cả này cho tôi. Đấy, chưa chọn được hết thì chúng ta sẽ phải chọn lại nhé. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Đấy, không hết này, nhìn nhá. Chúng ta sẽ quét qua bên này. Đây, tôi sẽ kéo ra ngoài cho các bạn. Đối với những cái hình mà của chúng ta đang làm mà sợ bị ảnh hưởng cái gì đó thì bạn có hai sự lựa chọn. Một này, bạn nhìn tôi quét qua tất cả này, nhìn chưa? Giữ Shift này tôi sẽ quét qua thằng thứ hai này, đây, được cái thằng này này, nhìn chưa? Đây, giữ Shift tôi sẽ tích vào đây. Thế là được cái thằng gì? Đây, thì có phải dính cả cái thằng phía trên đó không? Tôi giữ Shift thêm một lần nữa, tôi tích cái thằng này, loại trừ thằng này đây. Thì toàn bộ tất cả đối tượng này của chúng ta là sẽ là bóng đổ này. Đấy. Còn nếu không thì các bạn muốn làm đơn giản nhanh hơn thì các bạn sẽ dùng cái thao tác như sau, là bạn sẽ chọn đối tượng này và dùng thao tác là Object và khóa nó lại, Lock, Ctrl 2. Và khi Ctrl 2 xong rồi thì bạn xem sao. Cái này sao? Cái này có cần phải lock không? Bạn lại quét qua cả hai thằng phía trên và lại Object. Chúng ta chọn vào biểu tượng là Ctrl số 2. Đó, vậy thì bây giờ còn mỗi con bóng này thôi. Đấy, các bạn nhìn thấy còn mỗi con bóng thôi. Và tất nhiên sau khi chọn con bóng xong thì bạn ấn vào Ctrl G giúp tôi. Bây giờ cái hình này của các bạn thì tôi sẽ đặt đúng vào vị trí như đối tượng thôi. Ok, và lúc này sau khi là chọn chính xác rồi thì các bạn sẽ chọn đối tượng số này cho tôi và phóng to lên cho nó kỹ nhất có thể, và chúng ta sẽ kéo sang trái. Và tiếp theo là đối tượng này sẽ kéo sang phải. Rồi, sau khi đã chọn đối tượng 1 xong, chọn đối tượng số 2. Tôi sẽ thay màu cho nó dễ nhìn hơn cho các bạn dễ này, nhìn chưa? Chọn 1 và chọn cái bóng, tất cả các bóng này. Sau đó thì chuột phải chọn vào Make Clipping Mask này, tự chắc như này. Và tất nhiên là đối tượng của chúng ta nó bị ở phía trên đối tượng bóng rồi, nên là các bạn sẽ phải cho tôi xuống dưới bằng Ctrl ngoặc vuông bên tay trái nhé. Đó là phát sáng đã xong. Lớp mình nhìn cái phần này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ thấy nè. Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta đã khá ổn rồi. Chúng ta phóng to lên hoặc là thậm chí là chúng ta phóng to như này. Để nhằm mục đích làm sao? Chúng ta sẽ chọn vào đúng đối tượng đó và chúng ta sẽ làm thao tác như sau. Nào, Alt Ctrl 2, mở hình ra đã. Sau khi mở hình xong thì cái đối tượng này chui vào trong một tí thì các bạn sẽ nhìn này. Cái đối tượng này tôi sẽ kéo đây một tí để cho nó đúng bằng cái hình bên ngoài. Nó chỉ bằng cái này thôi. Đây hình này của tôi sẽ giữ Shift tôi kéo. Rồi, chúng ta sẽ chọn vào đây. Rồi, sau khi đã khung hình đã xong là khá là hoàn thiện rồi thì bây giờ tiếp theo là chúng ta sẽ chọn vào file và chúng ta chọn vào phần plate. Nó liên quan đến một cái tên gọi là logo. Logo của chúng ta có logo màu trắng. Thì bạn có hai sự lựa chọn. Nếu mà bạn nào làm logo màu trắng mà muốn không phải đồ hình ấy, thì chơi một cái trò là chui vào hình thôi. Đấy ạ. Các bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái biểu tượng như sau, đó là chọn một hình chữ nhật và vẽ trực tiếp từ đây đến đây. Ok, lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Đây là ảnh này và đây là logo này, và cho nó chui vào thì bằng lệnh gì thì các bạn nhớ cho tôi là trước khi chui vào nhá, nhìn này, chúng ta quét qua cả hai và chuột phải chọn vào biểu tượng là Make Clipping Mask để có phải nó chui vào không? Lớp mình nhìn phần này chưa? Alo? Dạ thấy. Rồi, trong cái phần này xong thì các bạn có thể đặt cho tôi một cái logo nó bé. Tôi sẽ chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và tích vào đối tượng nằm gốc, và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng lá căn bằng đầu phía trên. Chúng ta sẽ cho đối tượng logo này bé lại và chúng ta có thể đặt sang trái, sang phải tùy theo tính chất của các bạn mà bạn mong muốn nhé. Và nhớ một điều rằng là căn trái, căn phải hay không thì chúng ta vẫn phải làm một cái thao tác như sau. Ví dụ thầy ơi, em muốn là uốn lượn theo vòng như này có được không? Thì các bạn nhớ nhá, để muốn bẻ cong một đối tượng khi nó là khung hình thì đây, tôi vẽ một cái hình cho các bạn. Bạn muốn là vẽ bẻ cong phần nào thì bạn sẽ dùng cái công cụ phím A, bạn quét qua điểm bên tay phải đó thì ấn vào đây là đường cong cho tôi. Thì nó xảy ra vấn đề như sau.
nó tạo ra một cái đường cong bên phải và bên trái này của các bạn, thì bạn cầm cái cánh tay tròn của bên phải bạn kéo về điểm xuất phát thì nó lại trở về đường thẳng. Các bạn có nhìn thấy phần này của tôi không ạ? Alo. Dạ, Ok, có. tôi cũng quét qua bên trái này, tôi cũng bẻ cong như này thì có phải nó tạo ra cái này không? Thì tôi lại cầm cái cánh tay tròn bên phải tôi để vào đây đã. Vậy thì có phải nó có hai cong ạ? Vậy thì cái này nó sẽ đẩy lên phía trên được không ạ? Và cái này có thể đẩy xuống phía dưới được không ạ? Ok, hiểu cái này chưa? Alo. Hiểu rồi. Rồi, vậy thì sau khi đã có hiểu được bản chất đấy rồi thì bây giờ cái hình này chui vào thì bản chất nó vẫn là hình, còn cái ảnh bên trong là kệ nó thôi. Chúng ta chọn phím A, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ đẩy nuôi cái này lên trên đấy đã. Thứ hai, chúng ta sẽ dùng cái công cụ như sau này, chúng ta tích vào đây bẻ cong thì có phải là điểm này điểm xuất phát, tôi sẽ cầm vào điểm này kéo ở đây. Một thằng. Rồi, tôi tích vào điểm bên này cũng tương tự như vậy, tôi bẻ cong nhai và điểm bên này tôi cũng cầm điểm này tôi để vào điểm xuất phát. Và cũng tương tự như vậy tôi sẽ dùng cái thao tác như sau, tôi bẻ cong lên đấy và tôi sẽ cầm đối tượng này tôi kéo lên đấy, giữ shift bẻ cong nha, nó sẽ rất là chuẩn này. Đấy, giữ shift này. Đó, các bạn nhìn ra và chúng ta sẽ bẻ cong nha. Đó. Còn nếu mình nhìn thấy phần của tôi chưa nhỉ? Alo. Đã thấy. Rồi, tiếp theo là cái ảnh này đưa vào khung rồi thì cái ảnh này các bạn có thể tích đúc vào, bạn có thể dịch chuyển cái đối tượng này lên phần phía trên. Và lên phần phía trên thì các bạn sẽ thấy một cái điều chúng ta nó bị sao? Bị thừa ra này, thiếu đoạn này. Các bạn có nhìn thấy thiếu đoạn này không? Alo. Dạ có. Thì các bạn rất là đơn giản thôi, bởi vì bản thân này khi ảnh chui vào thì cái ảnh này không có màu thì các bạn chỉ chọn đúng cái màu mà đúng màu trắng này thì là ngay lập tức là sẽ đúng như thôi, dùng phím y chỉ vào đấy. Thế là chọn nó đúng luôn này, nhìn này. Chọn đối tượng này. Chọn vào phím y ngắn giữ shift tích vào đây này. Cái tự khắc nó là màu trắng cho các bạn nhé. Rồi, sau khi đã làm xong thì chúng ta xem tổng quan lại xem phần logo đã nó phù hợp chưa. Cũng khá là tương đối rồi. Chúng ta sẽ phóng to tiếp theo một lần nữa. Rồi, lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi đối tượng này và copy ra lần thứ hai. Tại sao phải copy ra? Bởi vì lúc này tôi chuột phải chọn vào biểu tượng là cho chui ra. Đây ạ. Mà cho chui ra thì bằng lệnh gì thì các bạn biết rồi. Chúng ta chọn vào object này, chúng ta chọn vào biểu tượng là cái clipping mark và chọn vào Alt Ctrl số 7 thì đối tượng lại được chui ra và tôi lại vứt ảnh đi. Thì cái khung này của tôi lại có giá trị khi tôi làm nhảy. Cái này thì các bạn có thể nhấn nhá màu đỏ bằng công cụ phím y ngắn và chỉ vào đây. Đó. Và sau khi chỉ xong thì bảo là tôi sẽ đặt vào thẳng trực tiếp từ đối tượng như này và tôi cho xuống dưới thì các bạn sẽ nhìn thấy nó có đường chuyển động này. Ok, nếu mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Alo. Giờ nghe thế rồi. Và tất nhiên là sau khi đường chuyển động như này thì nó sẽ tạo ra một cái cảm giác cho các bạn nó tốt hơn về cái thiết kế cho cái phần của các bạn. Cũng tương tự như vậy, sau khi mà đã chọn lựa xong được cái logo, xong được cái đường chuyển động xong, mà khi mà chúng ta đang làm rồi đường chuyển động nó khá là chuẩn rồi thì chúng ta sẽ xem là tầm này được chưa, hay là cần phải nhỏ hơn một chút xíu nữa. Thì trong cái Inode thì nó sẽ có nhiều sự lựa chọn, là bạn có thể thu nhỏ này để cái khoảng không của chúng ta tốt hơn, được chưa? Rồi, tiếp theo chúng ta chọn vào file và chúng ta lại chọn vào paste tiếp theo một lần nữa. Cái này nó sẽ thiên về cái câu chuyện của chúng ta đồ được bao nhiêu hình thôi. Các bạn nhớ nhá, tôi sẽ kéo xuống đây rất là nhiều hình. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Tại sao phải chọn ở đây? Bởi vì nó có cái này. Đấy, các bạn có nhìn thấy những cái hình này của tôi chưa? Và lúc này chúng ta sẽ phóng to lên. Chúng ta sẽ đồ từng cái hình này cho tôi một tí. Chúng ta chọn vào file, chúng ta chọn vào đây. Rồi. Tất nhiên là bạn đồ bên Photoshop thì cũng được, chả vấn đề gì cả, nhưng mà vấn đề là Inode của chúng ta vẫn có thể làm như bình thường. Chỉ trường hợp cái đoạn làm một file giống như cái phần mà thằng người của Đức Phúc kia thôi, được chưa? Sau khi tôi chọn xong thì các bạn để ý cho tôi nhá, nhìn này. Tôi sẽ chọn đối tượng số 1, tôi chọn đối tượng số 2 này, chọn đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2, chuột phải chọn vào Make Clipping Mark. Thì các bạn có nhìn thấy cái ảnh của tôi chưa? Alo? Alo, cả lớp mình nhìn phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy. Và khi mà chọn vào biểu tượng này thì các bạn có thấy rằng là cái ảnh của chúng ta bản chất của nó là khi di vào thì ảnh của nó vẫn to như vậy, nhìn chưa? Ảnh nó to. Alo, nhìn thấy gạch chéo chưa?
Dạ thấy. Đấy thì ảnh chui vào thôi, bản thân là cái này nó chỉ che thôi chứ còn nó vẫn như vậy thôi nha các bạn nhớ nhá. Vậy thì để muốn làm được điều đấy, bạn có thể đồ một phát tất cả cũng được, còn nếu không thích đồ một phát tất cả mà theo từng cái mà để sắp xếp nó chủ động hơn. Đây tôi cho các bạn xem này. Lúc này thì các bạn sẽ đồ cho tôi một cái pen và chúng ta lại đồ tiếp vào đây. Rất nhiều về pen luôn. Chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Ok, chúng ta sẽ kéo vào đây. Được chưa? Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Ok, chúng ta sẽ tích vào đây là xong. Rồi, tiếp theo sau bên này các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một tí nữa. Cái này chúng đã có khoai tây, khoai tiết các thứ rồi nên là mọi người chỉ việc đồ hình thôi là xong. Được chưa? Rồi, đẩy về đây. Thu nhỏ vào và sau đó thì các bạn sẽ đến đây cho tôi. Và tiếp theo đây các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một điểm, tích vào đây cho tôi một điểm, tích cho tôi một điểm ở đây. Cái này được cái là khi mà chúng ta cắt cánh tay đòn thì lại gặp vấn đề nhá. Còn quên, cắt đường link thì nó sẽ tồn tại độc lập trong file thiết kế của các bạn. Ở trong ngoài tôi có 4 cái và các bạn muốn rằng cả 4 cái này thì bạn sẽ phải chọn 1, chọn 2, chọn 3, chọn 4. Hãy biến cái này 4 cái này trở thành 1 và biến 4 cái trở thành 1 thì người ta bằng lệnh gì nhá. Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Đó là chúng ta chọn vào object, chúng ta chọn vào compound path và chúng ta chọn vào Ctrl số 8. Cả lớp mình ghi lại là cái Ctrl số 8 này nó sẽ biến tất cả những đối tượng rời nhau trở thành 1. Mà trở thành 1 thì nó giống như cái khung đấy, khung ảnh đấy. Để tí nữa tôi cho các ảnh chui vào. Các bạn hiểu cái đoạn này của tôi chưa nhỉ? Alo? Alo? Dạ hiểu. Rồi, tích vào đây một cái thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó trở thành 1 rồi. Thì bây giờ các bạn sẽ đổ màu rất là đơn giản, là tích màu gì được màu đấy. Chúng ta chọn vào 1, chọn vào 2 và chuột phải chọn vào clipping mask. Ctrl số 7. Đấy, tự khắc được rồi. Và lúc này chúng ta sẽ phải làm một cái thao tác như sau là các bạn có thể cầm đối tượng này và phóng to này. Giữ Shift. Ok. Đấy, thì đây là những cái hình mà chúng ta có thể trang trí hay gì đó tùy các bạn, nhưng mà tóm lại thì tôi sẽ để ở đây. Rồi. Bước thứ hai là Ctrl O. Tiếp theo một lần nữa là chúng ta sẽ chọn vào file, rồi chúng ta sẽ chọn vào phần play tiếp theo một lần nữa và chúng ta sẽ tìm đến cái nơi. Đây là cái này thì tôi đã đổ xong. Tiếp theo tôi sẽ xem là còn cái nào nữa không. Cái này vừa đồ xong rồi, chúng ta lăn chuột lên xem có cái màu vàng nào nữa không. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là những cái mà chúng ta sẽ phải đi tìm và chúng ta sẽ đồ hình nó để làm sao chúng ta lấy được. Còn sau này thì các bạn học tôi còn biết là cả bút nữa, thì cái bút mà khi mà chúng ta vẩy ra thì nó sẽ có những giá trị rồi. Tôi sẽ cầm về tôi vẽ ở đây. Được chưa? Đó, thì đây là những cái hình mà của các bạn có thể lựa chọn những cái miếng hình này nó khác biệt đi, nhìn thấy không? Những miếng hình này này. Đấy. Thì cái miếng hình nào nó đẹp thì các bạn sẽ giữ lại, còn cái miếng hình nào không đẹp đây. Vậy thì miếng hình này tôi sẽ lấy luôn ở đây. Nhá, chúng ta sẽ phóng to. Chúng ta đặt vào đây. Ok, và chúng ta đồ rất chính xác. Cái này chúng ta tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Ok, giữ phím Alt cắt cánh tay đòn kéo ở đây, cắt cánh tay đòn. Rồi, sau khi đã làm xong thì chúng ta đã có được đối tượng số 1, chúng ta có được đối tượng số 2 và chúng ta lại chuột phải chọn vào cái clipping mask. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là bản thân của những cái đối tượng này thì nó là những cái hình của chúng ta thôi, nhìn chưa? Đó, và chúng ta sẽ đẩy sang bên này và chúng ta chọn vào phím O và chúng ta kéo này. Đấy, các bạn có thể lựa chọn làm sao cho nó phù hợp. Rồi, cái miếng hình thì phải đặt vào để nó có độ tương phản, nên là một là các bạn sẽ đặt vào vùng sáng cho tôi, hai là đặt vào vùng tối nhé, tùy theo tính chất này. Các bạn có thể đặt vào những cái biểu tượng như thế này. Ok, tôi sẽ che cái phần tay đi. Đó, rõ. Thấy chưa? Cả lớp mình nhìn phần này chứ nhỉ?
Dạ Alo. thấy. Rồi, phần nào các bạn muốn nhấn nhá sáng thì hãy nhân cái ảnh lên giúp tôi bằng lệnh là Ctrl C và Ctrl F. Sau đó thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi cái hòa trộn biểu tượng thôi là làm sáng, và tôi sẽ gõ cho nó giá trị là 86%. Xong một phần. Tiếp theo phần thứ hai là chúng ta sẽ xử lý background. Thì trong phần background của chúng ta nó có một cái phần rất hay, đó là chúng ta sẽ, đây là cái phần nền khung của chúng ta nhá, nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ có một cái hình tròn. Tại sao lại làm các tia mặt trời nên sẽ dùng cái này? Và cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là màu đen, và tất nhiên là cái này là nét nhá, các bạn nhớ nhìn lên nét chưa? Để muốn tạo ra tia mặt trời chúng ta hãy chọn một cái nét, và cái nét này thì các bạn hãy chọn cho tôi một giá trị là chốc và chọn vào giá trị đó là nét đứt, và tôi sẽ gõ ở đây là số 2 chẳng hạn, thì nó sẽ trở thành biểu tượng nét đứt cho các bạn. Cả lớp mình nhìn phần nét đứt tôi chưa? Alo? Alo? Dạ thấy. Và cái nét đứt này khi mà bạn tăng giá trị lên là tôi tăng số 10 này, nó sẽ được nhai, và tôi sẽ tăng giá trị là khoảng 80%, nó sẽ được nhai. Cả lớp mình nhìn thấy phần tia mặt trời của tôi chưa? Alo? Bạn muốn tia mặt trời nó bé, hay là tia mặt trời nó to, hay là tia mặt trời nó như thế nào thì hãy chọn vào chốc giúp tôi và gõ ở đây là số 3 thì nó thừa hơn. Đó, số 3 là khoảng cách giữa các nét. Nên là khi lúc này sau khi có xong tôi sẽ phóng to này. Đó. Và trong cái chúng ta sẽ đặt như sau, chúng ta sẽ đặt đối tượng vào vị trí đối tượng và đặt thẳng trực tiếp vào đây. Nhớ là chúng ta sẽ phải ướm, bởi vì chúng ta sẽ không đặt giữa được. Chúng ta sẽ đặt vào vị trí tâm của ánh sáng, nó nằm đây, và chúng ta giữ shift chúng ta kéo đây. Đó, chúng ta giữ shift chúng ta kéo đây. Đó, và các bạn sẽ thấy là cái tâm của chúng ta nó sẽ nằm ở vị trí đối tượng của chúng ta đây. Đây là cái hình của chúng ta dịch sang bên phải. Đấy, đặt như này là khá là đẹp rồi. Và chúng ta sẽ đặt vào đây. Tôi sẽ để nó sao nó qua được cái phần hình khung dưới của các bạn đặt nhé. Sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì các bạn sẽ cầm đối tượng của cái khung của chúng ta và chúng ta sẽ dịch chuyển nó. Trong trường hợp mà cái hình này của chúng ta bị sao khó nhìn quá, chúng ta ấn vào Ctrl 2 để khóa lại, và cái hình này của chúng ta thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Đây các bạn nhìn thấy có đường tròn này, tích vào đây một điểm, di chuyển qua phải. Đấy, di chuyển qua phải là khá ổn rồi. Thì bắt đầu các bạn làm cho tôi một thao tác như sau. Nhìn nhá. Lúc này chúng ta sẽ có một cái lệnh là biến toàn bộ cái nét này nó trở thành đối tượng bằng lệnh như sau, là cách biến nét trở thành đối tượng. Mà đây là nét đứt này, và đang là tạo tia mặt trời. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là Object, và chúng ta chọn vào biểu tượng là Pattern Transparency, là biến nét trở thành đối tượng. Và sau khi trở thành đối tượng xong thì các bạn sẽ nhớ là chọn cho tôi cái preset. Đây các bạn sẽ nhìn này, Perspective Alpha Transparency này, bạn ấn OK giúp tôi. Và lúc này sau khi đã làm xong được cái đối tượng này thì bây giờ bạn chỉ cần làm một thao tác thôi, đó là gì? Chúng ta sẽ giữ Shift là với cái khung hình này này, đó. Và chọn cả hai cái này nhé. Cả lớp mình nhìn thấy tôi đang chọn cả hai cái này chưa? Alo? Dạ thấy. Và lúc này chúng ta dùng cái công cụ Shift M. Shift M là công cụ cắt hình. Chúng ta sẽ chọn vào đây Shift M này, chúng ta kéo một phát từ dưới lên trên nha. Toàn bộ khung hình nó sẽ tự biến mất bên tay trái này, giữ phím này, kéo sang bên tay trái. Sau đó kéo một phát xuống bên tay này. Đó, xong. Và sau khi đã làm xong được cái đối tượng này thì chúng ta sẽ kéo đối tượng ra bằng lệnh như sau. Ví dụ đây là những cái biểu tượng của hình của các bạn đã xong rồi. Thì cái hình này thì tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là màu trắng chẳng hạn. Và tất nhiên tôi sẽ cho xuống dưới tất cả. Cho nên một nấc. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta nó sẽ được nha. Cả lớp mình nhìn cái phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy. Và cái này thì các bạn chỉ cần dùng hòa trộn cho tôi một cái giá trị là overlay thôi, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái nền của chúng ta nó sẽ được nha. Các bạn nhìn chưa? Và cái nền này của các bạn thì các bạn nó đang rất là rõ, nên các bạn chỉ cần chọn cho tôi giá trị là khoảng 20-30 gì đó thì là được 30%. Thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có một cái background theo cái cách mà chúng ta làm về giới trẻ là như vậy. Và sau khi làm xong thì chọn là Ctrl 2 giúp tôi, thì cái hình này của các bạn sẽ phải phóng to là một chút xíu nữa. Ví dụ có những cái bạn này có thể đẩy nuôi ra đây một tẹo nữa này. Các bạn sẽ đẩy nuôi cái này lên trên một tí nữa cho tôi, giữ shift này. Đó. Để cái hình khung hình tỷ lệ nó sẽ đẹp hơn. Rồi.
Bây giờ đến phần nội dung thì các bạn để ý cho tôi là chúng ta chọn vào file và chúng ta chọn vào phần plate. Trong cái phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái nội dung của chúng ta có thể là kiếm một cái ở trên mạng, và chúng ta sẽ làm lại với những hiệu ứng như vừa rồi. Chúng ta sẽ chọn vào đây, kéo xuống nào. Rồi, chúng ta kéo xuống đây. Các bạn có thể chọn một cái nội dung như này. Được chưa? Ok, và lúc này thì chúng ta sẽ dùng một cái thao tác như sau là chúng ta tích vào đây. Chúng ta ghi một cái biểu tượng là giòn. Được chưa? Giòn ngon tới cuối. Ok, đây là một từ. Giòn ngon tới cuối. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ giữ shift, bạn kéo xuống đây một tí cho tôi, và tôi sẽ có hai từ từ dưới là siêu gì. Đây, siêu vui tới cùng. Ok, và sau khi đã có được hai cái này thì các bạn sẽ bỏ cái này đi và không dùng nữa. Chúng ta bắt đầu đến một cái công đoạn thứ hai nữa là liên quan đến việc là chúng ta sẽ tích vào đây. Đối tượng dưới thì tôi sẽ chọn một cái phông chữ rất là quen thuộc với các bạn thôi, đó là UTM Avo. Và UTM Avo là cái phông chữ nó sẽ như này. Để cho tôi sẽ đặt vào đây. Và phần thứ hai, phông trên thì tôi cũng sẽ chọn một cái phông cũng tương tự như vậy là UTM Avo như này. Nhưng lúc này cái là bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Lúc này tôi sẽ có hai cái text. Và cái text này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phông chữ khác, nó có thể là mềm hơn và nó tròn hơn nhé. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phông tròn, mềm hơn, phông tròn. Còn nếu không thì các bạn sẽ phải đi tìm cho tôi một cái phông chữ mà nó tương tự như vậy. Ví dụ thì các bạn sẽ nhìn ở đây. Chúng ta sẽ sang một cái biểu tượng về phông chữ. Tôi sẽ chọn vào phông chữ nó sẽ ra sao. Đây, phông chữ tròn rất là nhiều loại luôn. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Đây là có một cái phông khá là giống với phông mà chúng ta đã được lấy về. Tôi sẽ kéo, tôi sẽ chọn vào chuột phải, tôi sẽ chọn phần download. Trong phần download thì tôi sẽ kiếm được xem là đây. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ chọn một cái phông chữ tròn trịa hơn bằng cách tôi tích vào đây. Tất nhiên là nếu mà bạn nào mà theo được cái giá trị là chọn được cái phông của cái phần cái này nữa thì tốt quá. Nhưng mà trước khi không có được cái phông đấy thì chúng ta có thể mở cái phần thư viện phông của chúng ta lên. Chúng ta chọn vào phông chữ làm đẹp đây. Ok, Ctrl O. Tôi sẽ đến một cái ổ E, tôi sẽ chọn vào biểu tượng là phông. Ok, chúng ta chọn vào phông chữ làm đẹp và chúng ta sẽ chọn vào một cái bộ phông chữ mỹ phẩm đây, phông chữ làm đẹp đây. Ok, và lúc này chúng ta ấn open thôi. Cả lớp mình sẽ nhìn thấy liên quan đến đồ ăn thì nó sẽ có một vài cái phông rất là đặc trưng, và để chúng ta có thể xem xét là chúng ta có thể chọn lựa. Đây ạ. Các bạn có nhìn thấy phông này của tôi chưa? Đúng. Dạ thấy. Ctrl C thôi. Sau đó thì sang bên này thì các bạn sẽ paste là Ctrl V. Thì nhớ một điều rằng là những cái phông này của chúng ta dùng phím Y mà chỉ vào đây thì nó sẽ bị làm sao? Bị lỗi này, nhìn thấy chưa? Giòn ngon đấy, tới cùng này. Vậy thì cái việc này chúng ta sẽ phải chế dấu. Ok, chúng ta chọn vào tới như này. Được chưa? Và cuối này như này. Được chưa? Và nếu mà phông chữ thì các bạn muốn mà cho nó khác biệt thì bạn có thể thử chọn một cái phương án là in hoa xem nó có ra. Đấy, giòn ngon tới cùng. Và đây là phông chữ của chúng ta. Với cái phông chữ này thì các bạn nhớ cho tôi là nếu mà chúng ta làm theo kiểu dạng không dấu thì khác, giòn ngon tới đấy, thì các bạn có thể chọn một phương án là phá vỡ định dạng của nó này. Nhớ nhá, phá vỡ định dạng ra để chúng ta có thể làm được. Nào, lúc này thì tôi sẽ để cho nó tạm thời một cái màu trắng cho các bạn. Thì cách biến mà cái chữ của chúng ta trở thành đối tượng thường thì các bạn chọn vào Type và chọn vào Ctrl Shift O cho tôi.
Nhìn đi ạ, cả lớp mình nhìn này chưa? Dạ thấy. Đây, giòn ngon tới cuối, siêu vui tới cùng. Đấy, thì tới này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái biểu tượng tới này. Ok, chúng ta vẽ vào đây một cái là có một cái dấu. Được chưa? Rồi, sau khi đã có xong thì tôi sẽ chọn vào cái công cụ pen thì các bạn sẽ tích vào đây. Đấy, chúng ta có thể vẽ dấu vào. Được không? Ok, lúc này thì các bạn sẽ chọn vào biểu tượng ở phía trên này cho tôi và kéo ở đây. Và tất cả những cái đối tượng này nó cần phải vo góc một tí, bởi vì là theo đồng bộ của nó thì tôi sẽ chọn vào như thế này. Đấy, cái phần nào các bạn sẽ vo góc được vào đây. Rồi, cuối chúng ta đã có và chúng ta sẽ thiếu một cái dấu sắc. Giòn ngon tới cuối. Ok, vậy thì cái đối tượng này thì các bạn sẽ nhìn này. Trong khi mà convert xong rồi thì các bạn có thể được quyền tích thẳng vào. Và khi tích thẳng vào nữa thì chúng ta sẽ tích vào đây. Đấy, được cái dấu rồi, Ctrl C thôi. Và tích đúp ra ngoài màn hình thì nó sẽ ra ngoài. Đấy, tới đây, Ctrl V và lúc này chúng ta sẽ đặt. Chúng ta dùng phím O để nó đối xứng lại. Và chúng ta giữ phím mà chúng ta kéo ở đây và chúng ta đã tạo ra một chữ rồi. Ok, nếu mình nhìn cái phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy. Rồi, còn cái chữ này thì nó cũng không có gì là kinh khủng cả, thì các bạn có thể ấn vào Ctrl T cho tôi để nó tạo ra một cái bảng điều khiển giống như bên Photoshop. Các bạn có thể nhìn thấy giá trị là co giãn giữa các dòng và các kiểu này, được chưa? Rồi, chữ này mà bạn muốn nó nhỏ hơn thì bạn có thể thu nhỏ lại và chúng ta có thể đặt xô lệch tùy theo tính chất. Ví dụ có nhiều bạn rất là thích sự xô lệch thì có thể dùng nha. Ok, và có thể là cái giòn ngon tới cuối như này thì các bạn có nhiều người thì lại tách ra, chuột phải ungroup đây, tách ra. Hoặc là các bạn có thể tự tách ra theo cái cách của các bạn tùy theo ungroup này. Thì các bạn sẽ quét qua đây là 4 chữ này thì các bạn sẽ cầm đây. Và đối tượng này thì nó có những đối tượng thừa ra bên ngoài nha. Đây vừa rồi chúng ta vừa vẽ dấu thì chúng ta có thể dùng phương pháp là dùng công cụ Shift F7 và cắt rào nó lại. Pathfinder, cắt rào. Và sau khi chọn vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có cái này, tôi lại ấn vào Ctrl G thêm một thằng nữa vào. Tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi sẽ đặt vào đây. Ok. Và lúc này thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng tới cùng này như này, và cả hai cái này nó rất là to thì tôi sẽ chọn to ra, và cái này thì tôi sẽ chọn nó nhỏ. Được chưa? Và trước khi làm thì chúng ta cũng phải thử một cái phương pháp là siêu vui tới cùng. Chúng ta sẽ quét qua cái chữ này thì tôi sẽ chọn cho nó hơi nghiêng, nên tôi sẽ chọn vào Bold Italic. Tiếp theo tôi sẽ chọn vào cái này nữa thì tôi cũng chọn nghiêng. Thì nghiêng bằng cách này thì bằng cách nào? Thì không có nghiêng, phá vỡ định dạng rồi. Thì các bạn để ý cho tôi này, để muốn làm nghiêng hay làm xiên một đối tượng thì trong cái phần inode nó có một cái tính năng rất là hay cho các bạn là phần shear nhá. Chúng ta sẽ chọn vào đây shear, giữ shift và các bạn kéo đây cho tôi. Nếu mình nhìn cái phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy. Rồi, sau khi đó tôi quét qua cả này và tôi lại chọn vào shear tiếp theo một lần nữa và tôi sẽ giữ shift tôi kéo như này được không? Ok, nếu mình nhìn cái phần này của tôi chưa? Alo? Thì cái sự đồng bộ nó có rồi thì các bạn bắt đầu là đặt cho tôi một giá trị nào. Ví dụ các bạn chọn màu đỏ cho tôi thì cái chữ này là màu đỏ này. Nhìn chưa? Và shear tầm này được chưa? Thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi phóng to như này, tôi sẽ đặt vào đây. Đấy, được chưa? Rồi, vậy thì nó đặt đúng chỗ rồi thì bây giờ tôi sẽ chọn vào shear tiếp theo một lần nữa, tôi sẽ giữ shift tôi kéo như này cho tôi. Được chưa? Alo, cả lớp mình nhìn vào này chưa? Và cái chữ này của chúng ta thì thu nhỏ lại bởi vì tôi muốn cho nó vừa phải thôi. Ok, bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Rồi cũng có thể là bạn sẽ chọn vào đây. Đây. Cả lớp mình nhìn cái phần này chưa nhỉ? Dạ thấy. Rồi. Sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ dùng một cái thao tác như sau với cái hiệu ứng phía trên. Các bạn nhìn nhé, cách tạo hiệu ứng này. Ở đây thì nó sẽ có tạo hiệu ứng là xung quanh cho các bạn. Đây, chọn 1, chọn 2 cho các bạn nhìn này. Lúc này tôi chọn cả hai và tôi thực hiện thao tác là chọn vào tổng quan cho nó bằng cách tôi tích vào đây. Nhưng trước khi làm đấy tôi sẽ cầm đối tượng này và tôi kéo ra ngoài cho các bạn. Được chưa? Có nghĩa là tôi đã ướm vị trí nó ngon rồi. Nào. Cái này tôi sẽ làm sau. Tôi sẽ làm hai thằng này thôi. Thì đối với cái thằng này xong thì các bạn sẽ nhìn ở đây nó sẽ có một cái lệnh như sau là cái apparent này.
Đây là hiệu ứng có sẵn cho các bạn. Bạn có thể có hai sự lựa chọn. Hai là bạn sẽ làm theo thông lệ bình thường thì người ta dùng nha. Làm thủ công nhé. Đầu tiên là thủ công là chúng ta chọn vào object, chúng ta chọn vào path và chúng ta chọn vào offset path là tự tạo ra một cái hình to hơn. Cả nước mình nhìn thấy phần hình to hơn của tôi chưa? Hello. Và sau khi đã có cái hình to hơn xong thì bạn ấn OK cho tôi, thì lúc này tôi có một cái khung ở phần phía dưới cho các bạn. Đây ạ. Chuột phải ungroup này. Thì có phải đây là chữ của chúng ta từng cái một không? Còn cái phần dưới của chúng ta đây là cái chữ của chúng ta, thì tôi sẽ tích vào đây, tôi sẽ tích vào đây cho các bạn, tôi sẽ tích vào đây cho các bạn, tôi sẽ tích vào đây cho các bạn. Đây là một thằng. Chọn thằng số 2, chọn thằng số 3, đây tất cả như này là Ctrl G lại. Còn tất cả những cái ông phía dưới này thì sẽ là cái gì? Nó sẽ là một cái màu khác. Đấy. Với những cái này thì bạn có thể cắt giao trực tiếp nó lại trở thành một, và cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là màu trắng. Ok, lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Chọn để cắt giao lại nhé. Đấy, được chưa? Rồi, tiếp tục cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào đối tượng này, chuột phải ungroup ra. Một vị trí đã chuẩn rồi thì chúng ta sẽ cứ thế mà làm thôi. Chọn 1, chọn 2, chọn 3, chọn tất cả phần ngoài nhá. Rồi, chọn vào đây, chọn vào đây. Sau này khi mà chúng ta học về appearance nó kỹ rồi thì cái này thì tự làm cho appearance nhá. Rồi. Nhìn chưa? Và lúc này tôi sẽ cắt ra, và cái này tôi sẽ để một cái màu trắng. Sau khi chọn màu trắng xong thì cái đối tượng này của chúng ta thì cho xuống dưới tất cả nhá. Thì các bạn sẽ nhìn thấy chữ của tôi chưa? Alo. Dạ thấy. Rồi, tiếp theo này, sau khi đã có màu trắng xong thì bạn được quyền sử dụng cho tôi một chiêu thức là cầm đối tượng là màu trắng này, chúng ta giữ phím Alt, chúng ta copy xuống đây một tí nữa, và cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu, có thể là màu đen, cho xuống dưới này, cho xuống dưới nhá. Ok, nhìn thấy màu đen chưa? Rồi, cái này cũng tương tự như vậy, tôi chọn màu trắng, tôi là giữ phím Alt, tôi copy vào đây, tôi chọn màu đen thì nó nằm ở phía dưới, Ctrl Shift ngoặc vuông tay trái. Được chưa? Đó, thế là chúng ta đã có được cái đối tượng của chúng ta một cách rất là dễ dàng rồi. Lúc này thì các bạn có thể chọn lựa thêm cái gì màu gì đó. Có nhiều bạn là bảo là thầy ơi em muốn cái này nó là một cái màu vàng được không ạ? Ok, màu vàng cũng được luôn. Được chưa? Sau khi đã có màu vàng xong tôi lại chọn ở đây, tôi lại giữ phía tôi copy đây và tôi để cái cuối cùng là màu đen, Ctrl ngoặc vuông tay trái. Thấy chưa? Cái này cũng tương tự như vậy, kéo đây một tí nữa tôi sẽ để một cái màu đen dưới cùng, Ctrl ngoặc vuông tay trái. Ok, nhìn này chưa nhỉ? Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Dạ thấy. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ cái việc này của các bạn thì bạn chỉ việc kéo lên cho tôi và chúng ta sẽ quét qua cả này, Ctrl G. Rồi lúc lại và chúng ta sẽ đẩy vào trong như này thôi. Lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Alo? Dạ thấy. Ở trong phần này bạn có hai sự lựa chọn. Một là bạn sẽ cho cái đối tượng này về đối tượng này của chúng ta tích làm sao? Tích đúc vào, chúng ta sẽ đẩy cái này lên phía trên một tí và chúng ta sẽ kéo đây một chút xíu. Được chưa? Phần thứ hai nữa là các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này của tôi được không ạ? Tôi sẽ cho lên trên tất cả thì có phải nó sẽ trên cái chữ không ạ? Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Dạ Alo. Rồi tiếp theo cái màu đen này nó hơi nặng quá thì bạn có thể tích đúp vào thẳng trực tiếp cái công cụ group đấy. Nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ dùng cái thao tác như sau là chỉnh opacity hoặc là multi này, overlay này, multi này, nhìn thấy multi chưa? Chỉ chúng ta gõ vào đây cho tôi là 86%. Được chưa? Để cho nó hoặc là 68% để cho nó nhạt hơn, thử xem là cái nào đẹp hơn thì mình giữ lại. Ok, cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào multi và tôi chọn vào 68%. Đó, các bạn có nhìn thấy không ạ? Chữ tôi đã gần như đã được rồi. Ở lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần hình này của chúng ta sẽ làm sao? Một là thu nhỏ lại tẹo nữa xem nhé. Hay là chúng ta sẽ phải đặt sang trái, đặt sang phải, đặt sao để lên trên cho nó đủ độ lớn như này được không? Chắc có lẽ là phải lên trên một tí. Và lên trên một tí thì cái hình này của chúng ta sẽ phải thu nhỏ lại một tí nữa. Giữ shift, thu nhỏ lại một tí nữa và tôi sẽ đẩy cái này lên trên. Được chưa? Và cái tới cùng này thì tôi cho lên trên tất cả. Thì cái chữ này thì các bạn biết rồi là tôi tích đúc vào nhá. Tôi quên mất cái chữ tới cùng này phải là ở dưới rồi, tích đúc vào. Này tôi sẽ cho nó thu nhỏ lại.
Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn hãy chọn cho tôi những cái vị trí là tôi sẽ vẽ một cái hình như thế này. Sau khi đã có cái hình này xong thì tôi sẽ copy lên phần phía trên và tôi sẽ lại thu nhỏ sang bên này và tôi sẽ kéo sang bên này. Các bạn có thể lựa chọn thế nào cũng được, nhưng mà tóm lại thì tôi sẽ làm sao tôi sẽ tạo ra 3 cái miếng hình như thế này. Cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là màu trắng. Tôi sẽ cầm tôi kéo đến đây và cái hình này thì tôi sẽ thu nhỏ xuống. Cái này thì nó rất đơn giản nên là chúng ta chỉ việc kéo là chúng ta có cái số 1, chúng ta sẽ có cái số 2. Cho nên là kéo nhỏ lại một tí nữa, chọn 1, chọn 2, chọn 3 và tất nhiên là cả ba cái này thì các bạn sẽ dùng cái công cụ là căn đều đây. Căn đều nó bằng cách nào thì các bạn chỉ cần tích vào đây cho tôi là tự khắc nó sẽ đều nhau. Và thứ hai nữa là thì bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Đây là ví dụ cái vị trí từ đây đến đây. Bạn nhìn chưa? Và cái vị trí này thì các bạn sẽ cần làm cho tôi một cái biểu tượng shear là bạn sẽ giữ ship bạn kéo này xuống cho tôi. Thì nó sẽ song song với cái hình của các bạn thôi. Nó song song như nào thì cho phù hợp đây. Các bạn nhìn chưa? Đấy, các bạn có thể đẩy qua phải qua trái để nó shear này theo đúng hình này, kéo xuống dưới một tí nữa này. Đấy, bằng chừng nào mà bằng cái chân của cái chữ dư trên này được rồi thì bạn cứ buông tay ra cho tôi. Để lúc mà bạn kéo thẳng trực tiếp cho tôi, lúc này tôi đã có một cái hình. Ok. Cả lớp mình nhìn cái phần này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy. Rồi, sau khi đã có xong phần này xong thì các bạn có thể được quyền là chọn cho tôi một giá trị 1, 2 và 3. Tôi chọn cả ba cái này và tôi chọn phong cách là overlay để xem nó có đẹp hơn không. Trông nó cũng tốt hơn. Và cái này thì tôi sẽ để cho nó giá trị là 50%. Cái này thì chúng ta sẽ để là 80%. Và nhớ một điều rằng tất cả những cái đối tượng này khi mà vẽ từ hình vuông xong thì nó đều có tính năng là vo góc này. Các bạn có thể chọn vào đây vo góc cho tôi và cái này cũng tương tự như vậy, vo góc cho tôi và cái này cũng vo góc như này. Đấy, tùy theo tính chất của các bạn. Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn có thể giữ phím Alt rồi copy. Đây là một cái hiệu ứng bên trái bên phải thì các bạn có thể chọn vào đây. Đây là một cái hình và chúng ta sẽ copy thêm một nữa. Ví dụ chúng ta sẽ cầm giữ phím Alt, chúng ta kéo vào đây để cho nó cân đối lại với nhau, được chưa? Rồi, sau khi đã lựa chọn xong được đối tượng xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần hình của chúng ta đã khá là ổn định rồi. Chúng ta sẽ nhìn thấy một cái biểu tượng liên quan đến một cái poster liên quan đến đồ này. Chúng ta sẽ đẩy lên chỗ này một tí. Rồi, và kéo đối tượng này xuống. Đó. Và lúc này thì tất cả cái này thì các bạn sẽ để một cái địa chỉ điện thoại, email hoặc là một cái mã quét QR cho tôi, cũng là một cái cách thức mà để chúng ta lựa chọn. Các bạn nhìn thấy chưa? Các bạn một này cho này cái đối tượng này ăn hẳn vào thì cái đối tượng logo chúng ta sẽ đặt thẳng vào đầu đối tượng này cũng được. Và cái chữ của chúng ta sẽ được như này. Đấy, giòn ngon tới cuối, siêu vui tới cùng chẳng hạn. Thì đây là những cái cách thức mà chúng ta thiết kế trên một phiên bản làm ra một cái món ăn như thế này. Ok, các bạn nhìn này của tôi chưa nhỉ? Và tất nhiên là chúng ta sẽ xóa cái này đi. Đấy nha. Sau này thì các bạn sẽ ứng dụng thêm được nhiều những yếu tố, nhưng hôm nay tôi đã sử dụng cái công cụ về pen với giá trị là cắt bên Illustrator, sau đó thì chúng ta sẽ cắt bên phiên bản là cả Photoshop nữa. Và để làm ra một cái thứ poster liên quan đến món ăn thì chúng ta sẽ làm như này. Và tất nhiên cái hình này thì nó sẽ được nổi trên cái nền là tương phản rồi, nên là các bạn có thể đặt cho tôi một cái nền màu xanh như thế này. Chúng ta sẽ chọn một cái nền màu xanh hoặc màu đen là rất là nổi luôn. Cái này thì các bạn sẽ quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng của chúng ta sẽ đẩy thẳng trực tiếp vào trong cái phần hình ảnh trong Photoshop của chúng ta. Thậm chí là những cái hình ảnh này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ đặt vào đây, tôi sẽ kéo vào đây. Đấy, đồ ăn của chúng ta nó sẽ là như này. Ok, lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo. Đã thấy. Và tất nhiên thì những cái đối tượng này mà các bạn muốn mà cho cái người của chúng ta nó phát sáng ra một tí nữa thì các bạn cũng có thể dùng cái chiêu thức như sau, đó là chúng ta chọn vào Effect, chúng ta chọn vào Style và chúng ta chọn vào Drop Shadow thì nó sẽ có cái bóng. Các bạn nhìn thấy cái bóng chưa? Với cái bóng này thì bạn sẽ thay đổi cho tôi là cái bóng tên là màu trắng.
Và tiếp theo thay đổi là bạn sẽ chọn vào cho tôi là cái overlay. Đó là phát sáng này. Tiếp theo cái XY này các bạn sẽ đặt cho tôi giá trị là về ở phía giữa không. Và đây là độ nhòe của cái bóng thì các bạn sẽ nhìn thấy nó phát sáng này, nhìn thấy chưa? Cả lớp mình nhìn thấy cái phần này chưa nhỉ? Alo, nhìn này trước này. Sau nhá. Được chưa? Cả lớp mình nhìn phần này chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy. Đó, thì đây là một trong những cái cách người ta làm ra một cái phiên bản liên quan đến đồ ăn. Và đây là một cái dành cho BB, và chủ yếu hôm nay chúng ta sẽ học về phần xử lý về chữ. Thì chữ thì tôi đã giới thiệu cho các bạn về cái cách copy và tạo ra viền xung quanh rồi. Nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Ok, chắc có lẽ là màu đen sẽ hợp lý hơn nên tôi sẽ chọn màu đen luôn. Và cái này thì tôi sẽ để một cái opacity rơi từ 100%. Và cái này cũng tương tự như vậy, tôi sẽ để 100%. Trông nó sẽ bắt mắt hơn, sắc nét hơn. Ok, lớp mình nhìn này chưa? Thế nào hôm nay tôi đã thiết kế cho bạn xong rồi đấy. Bài hôm nay chúng ta sẽ ở đây như thế. Các bạn có câu hỏi nào cho cái phần này không? Alo. Alo, cả nhà ơi, cả nhà có câu hỏi nào cho cái phần về pen này không ạ? Alo. Dạ không có thì. Các bạn để ý nha, cái này là cái mà chúng ta phải tự học này, như này, lưới này, rồi cắt này, bóng đổ này, xong rồi tạo nó phát sáng này. Thì hôm nay nó sẽ có những cái hiệu ứng mà buộc là các bạn sẽ phải tập thêm. Bởi vì tập thêm như vậy thì chúng ta sẽ làm được một số sản phẩm. Sau này các bạn có thể làm cho sản phẩm liên quan đến cho bánh khác. Cho một cái bánh dạng như thế này cũng được này. Các bạn nhìn là page này, tôi cho các bạn xem luôn trong cái phần ổn D. Tư liệu hình ảnh chúng ta sẽ chọn vào 25 tháng 11 và chúng ta kéo chuột xuống. Sau này chúng ta sẽ làm về bánh như thế này. Các bạn có nhìn cái bánh này chưa? Đấy, cái bánh này nó cũng tương tự như vậy, nhưng mà đây là liên quan chủ đề gia đình thì tôi sẽ tính sau. Ok, bài hôm nay chúng ta sẽ dừng ở đây. Và đây là một trong những cái bài mà các bạn về nhà và luyện tập cho tôi và làm ra tất cả những cái dòng như thế này nha. Nước cam rồi các thứ này đều làm theo cách này hết nhá. Alo. Dạ. Rồi. Dạ thầy ơi. Rồi em nói đi. Dạ thầy cho em hỏi là sau khi mình làm xong thiết kế vậy mình có cần ngắt lên những ảnh không thầy? Thì em phải nhớ một điều, mình đóng gói thì mình không sợ. Em hiểu chưa? Sợ nhất là không đóng gói. Đóng gói thì nó sẽ có file gốc rồi. Còn khi em vẫn phải làm ra một cái file mới, ví dụ như là thầy đang có file này nhá, thì thầy phải làm sao Ctrl S lại đã, lưu lại, đúng không? Thì mình sẽ ghi là TK. Được chưa? Hiểu cái đoạn này chưa đã? Dạ. Rồi, sau khi lưu xong thì chúng ta bắt đầu mới dùng cái thao tác là chọn là file và chúng ta đóng gói lại, thì nó có cả chữ này. Đúng không? Thì em có thấy là cái chữ chúng ta đập vỡ rồi thì chúng ta không biết phông nào không em? Dạ. Thì em có thấy là nó gặp một cái vấn đề như sau là khi khách hàng người ta bảo em thay cho giòn ngon tới cùng thì người ta bảo là giòn ngon tới già có được không? Thì chúng ta không đánh lại được, bởi vì lý do này chúng ta bị đập vỡ phông rồi, đúng không? Nên là chúng ta mới học chữ về sau nữa, là tôi sẽ dạy cho các bạn không cần convert mà chúng ta vẫn có thể làm được đánh chữ nhìn lại như bình thường. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Phần thứ hai là sau khi làm xong thì em vẫn phải xuất cái này ra một cái file ảnh cho tôi, để thứ nhất là cái khách hàng người ta nhìn, phần thứ hai cái nhà in người ta cũng nhìn để biết rằng nó bị lỗi cái nào không, hay là bị có vấn đề gì không. Ví dụ có nhiều người ta thấy cái bộ phông này mà người ta chưa có mà hãy gửi cho tôi cái bộ phông. Em hiểu cái này chưa? Dạ, hiểu. Rồi thứ ba nữa là nguyên tắc là khi mà em làm thiết kế thì em vẫn phải đưa vào trong cái khung khổ giấy đấy. Đây là khổ giấy này, khổ giấy A3 của chúng ta đấy, là chúng ta vẫn phải nằm trong khổ giấy thì nó mới xuất hiện, còn ngoài khổ giấy thì không xuất hiện. Nên là khi trong khổ giấy thì bạn xuất ra file PDF được nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Dạ, hiểu. Rồi sau khi mà đã hiểu rồi thì bắt đầu mới chọn là file, và cuối cùng chúng ta đóng gói lại chữ package này. Và đóng gói lại thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây chúng ta sẽ có một cái đường dẫn, và chúng ta tìm cái đường dẫn của chúng ta là để đâu. Đấy. Những cái đường dẫn này rất là quan trọng, bởi vì chúng ta sẽ phải bố trí theo ngày tháng năm và nó rõ ràng như này, và chúng ta ấn vào đây để làm gì? Để sau này khi mà chúng ta đóng gói lại rồi chúng ta chọn vào show package này,
Thì đây tôi cũng cho các bạn xem cái bucket của chúng ta nó sẽ show ra nó ở chỗ nào đấy, thì chúng ta sẽ chọn xe và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là ok, tôi sẽ tích vào đây. Rồi chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng xe ra và chúng ta sẽ có một cái biểu tượng hình nền như thế này. Đây, thiết kế đây. Ok, lớp mình nhìn đến phần này chưa nhỉ? Phần link này chưa? Dạ thấy. Rồi, phần link này của chúng ta thì như các bạn biết là nó sẽ gồm có logo rồi file cả file Photoshop này, nhìn thấy file Photoshop chưa? Tiếp theo này nó sẽ có file gốc này, sau đó nó có file phông chữ này, thì phông chữ này của chúng ta nó có UTM thôi, còn một cái phông nữa thì chúng ta đang thiếu. Có nhìn đi, phông này chúng ta đang thiếu không? Hello? Dạ. Nên là các bạn nhớ một điều rằng là khi đập vỡ phông thì lại có một cái hạn chế. Có nghĩa là nó tồn tại độc lập trong file thiết kế của chúng ta, nhưng lại hạn chế là khi chúng ta muốn sửa thì không sửa được. Hiểu cái đấy chưa? Ví dụ giòn ngon tới cùng là chúng ta tới cuối là chúng ta sẽ không có được tiêu chí đấy. Hiểu cái này không ạ? Cả nhà ơi. Dạ hiểu. Đấy, nên là các bạn nhớ cho tôi là khi mà làm về thiết kế thì có những cái chúng ta đập vỡ phông, nhưng có những cái thì chúng ta không đập vỡ phông nữa nhá. Ok, sau khi làm xong bài này thì tôi sẽ render lại và gửi lại cho các bạn, và tất nhiên là các bạn sẽ phải làm cho tôi một cái bài giống hệt. Đầu tiên chúng ta làm giống hệt đã, sau đó thì chúng ta tiếp tục hôm sau thì chúng ta sẽ đi tiếp về pen để cho nó chắc chắn nhá. Ở nhà mình nghe chưa nhỉ? Dạ nghe. Ok, bye bye và hẹn gặp lại các bạn.